Kính thưa quý vị và các bạn, Carlos Castaneda từng nói: tất cả chúng ta, cho dù có là các chiến binh hay không, đều có một phân vuông cơ hội thỉnh thoảng xuất hiện ngay trước mắt. Sự khác biệt giữa một người bình thường và một chiến binh, đó là chiến binh nhận thức được điều này và luôn cảnh giác, thận trọng chờ đợi, để khi cái phân vuông cơ hội này xuất hiện, anh ta sẽ chớp lấy. Vâng, nhân ngày mới xin kính chúc cho quý vị và các bạn luôn tràn đầy năng lượng, có nhiều niềm vui, nhiều cơ hội bất ngờ đến và chấp lấy cơ hội của mình. Và nếu như muốn tìm một phút thành thơi, xin mời quý vị ghé tiệm Lão Cổ Vật và hàn huyên cùng với Lão Cổ nhé.